Mẹ mới tao hỏi mày làm gì? Mẹ đang quay phim. Căng thẳng đấy nhỉ? Lại căng thẳng đấy nhỉ? Đúng rồi. Đây làm được đường. Quay này. Xem đẹp là anh đổ ngoài tán to. Đấy làm cho đường như này. Để Quay phim. đăng lên Facebook để nó live stream à? Chim chiết gì? Mẹ. Để làm gì? Mày đâu? Để cho Hùng YouTube. Hùng YouTube à? Đi viếng à? Hả? Đi viếng à? Đi làm gì? Không phải này à? Con này nó phải cháu đâu. Đá bóng không? Đá bóng không? Có cái cỏ đã. Tôi taxi đưa tao đi vào. Mẹ chả phải trả được. Con đấy còn 89 một tuần rồi đi. Gì à? Đá con nước thôi à? Tao đéo đá được con nước tàu đồ đó. Mẹ đấy con xe của ông ấy đi thì cái tiền xăng đấy thằng người còn bắt taxi đâu. Không đồ gì tiền. Cổng ra thôi. Thua nó mua xe xài nặng quá. Giờ bán đi hoa. Nó không sang đầu cầu nhau quay đầu. Người con loa nó kêu két tưởng cái gì thì tưởng mấy cầy. Mẹ mày cái mồm mày đấy của ông đi được trong Thật đây. từ cả cái này xuống cái bãi cỏ voi luôn đi. Mày đã biết cái gì từ mấy cây trước nhà thì thôi được rồi. Đủ một nửa nữa à? Cái bóc kia thiếu cày góc kìa. Đâu phải 4-5 xe. Mẹ phán rồi như vậy bắt nổi. Bao tiền? Đổ bao tiền này? 15 triệu à? ngoài này chưa đâu nhỉ. Lấy lớp màu không? Có chứ thịt Lấy lớp màu mời em trở lại cho. đất 300 xe. ấy được. Đi về đất đẹp luôn. Nó đất phù sa. Trồng cấy quay. Trồng cấy được. 300 một xe nhỉ? 400. 350. Mẹ chúng mày nhận bao tiền xe? 350. Bố mày nhận 200 thôi. Mày đi mà chở. Đây cả múc cơ mà, mày đấy đâu? Tao không biết nhỉ. Mẹ mày. Chơi đi. Mẹ mày không thắng hai cái kẻ áo rồi cả con nó đi xích cái con dạo déo rồi. Cả vợ đi. Bao giờ lấy bảo em chở cho. Bây giờ nào tí này. Đi. Mày đi. Quay liếu, quay. Hồ Masu. Nguyên chiến thắng. Mẹ cái thằng này ca. Mẹ mày ca một chân mình đánh đàn. Khóc thì rớt nước mắt là gì? Mồm là đau mồm khóc chân rung. Không hiểu tại sao của cái dao đâu cứ nửa nóng nửa lạnh. Sợ. Cái này không đi múa nữa à? Đi học thẳng à? Để